cả trong nắng mới. Hoa mai đâu khoe sắc hương xuân tràn ngây ngất, ta nghe trong lòng rộn ràng rất vui. Nhân dịp xuân Canh Tí 2020, tôi thay mặt cho ban lãnh đạo công ty cổ phần Cini Việt Nam xin kính chúc cho quý khách hàng, quý đối tác một năm mới an khang thịnh vượng, vạn sự như ý. Năm mới chúc mọi người vui vẻ như chim sẻ, mạnh khỏe như lợn màng, làm lụng như chim sâu, sống lâu như đà điểu. Chúc mừng năm mới. Chúc mọi người năm mới tiền vào như nước sông Đà, tiền ra nhỏ giọt như cà phê pin. Chúc mừng năm mới. Chúc mọi người ăn chồng béo, tình chặt như keo, dẻo dai như mèo, sức khỏe như voi. Chúc mừng năm mới. Chúc mọi người một năm mới tràn đầy niềm vui và hạnh phúc. May mắn và thành công. Chúc mừng năm mới. Chúc quý khách. Và sự như ý, thủy như mơ. Triệu triệu bất ngờ, không ngờ cũng tới. Chúc mừng.